Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn đang nghe audio chuyên mục phát minh y học trên website mạng y tế.vn. Những bệnh lý sớm được phát hiện bằng mùi cơ thể. Mùi cơ thể không chỉ là vấn đề vệ sinh không sạch sẽ, mà trong tương lai, các bác sĩ có thể phát hiện những bệnh lý nghiêm trọng, mãn tính như ung thư, tiểu đường, bệnh lý thận, vân vân. Tuy nhiên, hiện nay, với nhiều nghiên cứu đang được tiến hành, các nhà khoa học đã chẩn đoán được một số bệnh lý bằng mùi cơ thể. 1. Vì sao cơ thể có mùi khi bị bệnh? Theo tiến sĩ Alan Hirsch, chuyên gia thần kinh học tại Chicago, Mỹ, thì mùi cơ thể có thể là dấu hiệu của một số bệnh lý nghiêm trọng. Bên cạnh đó, tiến sĩ Yehuda Zeiri, chuyên khoa y sinh tại trường đại học Ben Gurion ở Israel cho biết, khi mắc bệnh, các cơ quan trong cơ thể thay đổi cơ chế hoạt động, như tăng cường các quá trình sinh hóa mới và khác nhau, dẫn đến việc hình thành các phân tử dễ bay hơi nhỏ. Những phân tử này có thể được vận chuyển từ máu đến phổi, và được giải phóng trong kỳ thở ra, gây ra mùi khác lạ. Chúng cũng có thể được giải phóng trong nước tiểu và mồ hôi. Nhưng không phải lúc nào người bệnh cũng có thể nhận biết. Xét nghiệm hơi thở phát hiện bệnh với thiết bị nano-G. 2. Những bệnh lý nào đã và sớm được chẩn đoán bằng mùi? 1. Ung thư phổi. Các nhà khoa học Israel đã chế tạo thành công một thiết bị mới có tên gọi là nano-G, có thể chẩn đoán ung thư phổi chính xác đến 90% khi phát hiện một mùi đặc biệt từ các tế bào ung thư. Ngoài ra, thiết bị này còn có thể xác định bệnh Parkinson, các bệnh ung thư khác, suy thận, đa xơ cứng, bệnh Crohn với độ chính xác 86%. Thiết bị này hoạt động theo cơ chế để hơi thở đi qua các hạt nano vàng bên trong. Các chất hóa học trong hơi thở sẽ tương tác với các hạt nano và tạo ra phản ứng. Mỗi hóa chất trong hơi thở sẽ gây ra những thay đổi khác biệt rất tinh tế cho các hạt nano vàng này. 2. Suy thận. Các nhà nghiên cứu thuộc Đại học Illinois ở Mỹ đã phát triển thiết bị xét nghiệm hơi thở, có thể phát hiện sớm dấu hiệu suy thận, giúp người bệnh đến khám sớm, tạo điều kiện cho việc chữa trị hiệu quả hơn. Thiết bị xét nghiệm hơi thở này hoạt động dựa trên lý thuyết. Mỗi bệnh nhân có dấu vết hơi thở riêng, giống như sự khác biệt về vân tay của mỗi người, và phân tích các hợp chất cực nhỏ, gọi là hợp chất hữu cơ dễ bay hơi. Theo đó, khi người bệnh thở qua dụng cụ này, hợp chất hữu cơ dễ bay hơi sẽ được thu lại trong một cái túi gắn liền với thiết bị để phân tích. Ở người bệnh bị suy thận, hơi thở thường có mùi ammoniac, do sự tích tụ các chất thải trong máu khi thận lọc kém, dẫn tới tăng ure trong máu, sinh ra mùi đặc trưng này. 3. Đa xơ cứng. Bệnh đa xơ cứng, MS, là bệnh thần kinh mãn tính, phổ biến nhất ảnh hưởng đến thanh niên. Chẩn đoán MS dựa trên các đặc điểm lâm sàng, và được xác nhận bằng cách kiểm tra dịch não tủy CSF hoặc bằng hình ảnh cộng hưởng từ MRI của não hoặc tủy sống hoặc cả hai. Tuy nhiên, không phải thủ tục chẩn đoán hiện tại nào cũng thích hợp như một công cụ định kỳ để xác định tình trạng bệnh. Vì vậy các nhà khoa học Israel đã dựa vào các hợp chất hữu cơ dễ bay hơi VOC trong hơi thở để chẩn đoán bệnh. Thí nghiệm được thực hiện với 204 người tham gia, 146 người mắc MS và 58 người khỏe mạnh. Phân tích được thực hiện bằng sắc ký khí ghép khối phổ GCMS và mảng cảm biến dựa trên vật liệu nano cho thấy người mắc MS có hơi thở đặc trưng, do có sự phong phú về các hợp chất hữu cơ dễ bay hơi hơn nhóm chứng. 4. Bệnh về nướu răng. Tiến sĩ Hirsch giải thích rằng, khi bị nhiễm trùng nướu răng, vi khuẩn tiết ra các chất thải như hydrogen sulfide có mùi giống như trứng thối. Mùi này cho biết người đó có bệnh về nướu, áp xe hoặc vệ sinh răng miệng kém. Thực tế trên lâm sàng cho thấy, áp xe răng miệng có thể được giấu trong một khe hở khó tìm thấy. Nhưng mùi hương từ miệng có thể khuyến khích nha sĩ chỉ định chụp X-quang để tìm ra thủ phạm. 5. Bệnh tiểu đường. Ở những người bệnh tiểu đường, khi cơ thể không thể tạo ra đủ năng lượng cần thiết để duy trì hoạt động bình thường của các cơ quan trong cơ thể, nó sẽ bắt đầu phá vỡ các axit béo để tạo ra năng lượng.
Điều này khiến cho các chất hóa học thuộc nhóm axit được gọi là ketone hình thành trong máu. Một trong số đó là acetone, thành phần tương tự như thuốc tẩy sơn móng tay, tạo ra mùi trái cây trong hơi thở. Mùi cơ thể này có thể là biến chứng của loại bệnh tiểu đường, được gọi là nhiễm ketone acid, tiểu đường DKA. Bên cạnh các bệnh lý trên, một số bệnh lý khác như bệnh bạch cầu đơn nhân cũng có thể được phát hiện sớm nhờ hơi thở chua. Hội chứng mùi cá với sự mô tả như mùi cá thối, nước tiểu, rác cũ hoặc trứng thối. Bệnh tâm thần với hơi thở hôi, suy gan với hơi thở mùi cá sống, vân vân, sẽ giúp người bệnh nhận biết dấu hiệu đầu tiên của bệnh để đi khám và được điều trị từ sớm. Yếu tố quan trọng quyết định hiệu quả trong quá trình chữa bệnh. Lê Mỹ Giang, theo AD. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.